Vậy, để gửi thông tin SI, VGM cho Nile Logistics, bạn cần chuẩn bị những nội dung thông tin gì? Hi, xin chào các bạn, chào mừng các bạn đã quay trở lại với kênh YouTube của Việt Nam Logistics Forum. Và một trong những thuật ngữ quen thuộc trong xuất nhập khẩu và liên quan trực tiếp đến việc giao nhận hàng hóa đó chính là SI và VGM. Và ở trong video lần này thì mình xin chia sẻ cho các bạn về cách thức và nội dung khi gửi SI và VGM đến Nile Logistics nhé. Đầu tiên, mình sẽ khái quát sơ qua về thuật ngữ SI và VGM là gì. SI được hiểu là các thông tin cung cấp hướng dẫn cách thức vận chuyển của nhà xuất khẩu cho công ty giao nhận vận tải forwarder để quá trình thực hiện vận chuyển diễn ra theo đúng yêu cầu của người xuất khẩu. VGM được biết là phiếu xác nhận tổng khối lượng của container hàng vận chuyển quốc tế. Mục đích của nó là để kiểm soát tình trạng quá tải của container trong vận tải biển khi khai báo tải trọng, xếp dỡ và tính toán tải trọng. Vị trí xếp hàng bị sai sẽ dẫn tới hậu quả nghiêm trọng cho con người, tàu và hàng hóa. Vậy, để gửi thông tin SI, VGM cho Nile Logistics, bạn cần chuẩn bị những nội dung thông tin gì? Đối với SI, 1. Số booking. Đây là thông tin bắt buộc để có thể phân biệt với các đơn hàng của các chủ hàng khác. 2. Thông tin của người gửi hàng. 3. Thông tin người nhận hàng. 4. Thông tin bên nhận thông báo hàng đến. 5. Nơi xếp hàng lên tàu tại nước xuất khẩu. 6. Nơi dỡ hàng tại nước nhập khẩu. 7. Nơi nhận hàng. 8. Tên tàu, số chuyến. 9. Loại bill sử dụng. 10. Điều khoản thanh toán cước tàu. 11. Số container, số siêu. 12. Thông tin tên hàng hóa. 13. Loại bao bì đóng gói. 14. Số lượng hàng hóa. 15. Trọng lượng, số khối. Và cuối cùng là nhãn hiệu vận chuyển. Đối với VGM, những thông tin chính trên VGM bao gồm: 1. Ngày tháng thực hiện cân container và lập giấy xác nhận VGM. 2. Thông tin người gửi hàng. 3. Các thông số container sau khi đã thực hiện cân theo phương pháp 1 và phương pháp 2 như số container, kích thước container 20DC, 40DC, 40HC, v.v. Loại container mà người gửi hàng sử dụng. Khối lượng sử dụng lớn nhất. Xác nhận khối lượng toàn bộ của container chính là số mà người gửi hàng đã cân và tính toán ra được. Tiếp theo là tên đơn vị và địa chỉ cân. Ngoài ra, các bạn có thể tham khảo cách tính VGM như dưới đây. Có hai phương pháp như sau. Phương pháp 1. 1. Cân cả xe có container chứa hàng. 2. Cân xe không có container chứa hàng. Lấy kết quả 1 trừ đi kết quả 2 sẽ ra được VGM. Tuy nhiên, cách thức này đòi hỏi bên gửi hàng, bên được ủy thác có cân đúng tiêu chuẩn. Phương pháp 2. Người gửi hàng cân toàn bộ hàng hóa cả bì có trong container, sau đó cộng thêm trọng lượng tịnh của vỏ container được ghi rõ ở bên ngoài vỏ. Trong hai phương pháp thì phương pháp thứ hai sẽ được sử dụng phổ biến hơn vì tiết kiệm thời gian và chi phí hơn so với phương pháp 1. Thông thường, nếu mặt hàng trên SI có nhiều loại, người gửi hàng sẽ gửi kèm theo packing list để hỗ trợ cho việc submit. Ngoài ra, đối với SI, VGM, các bạn cần lưu ý như sau. Trong trường hợp khách hàng chưa có kịp số công, số siêu thì có thể liên hệ với Nile Logistics sớm để có thể sắp xếp xin extend SI, VGM cut off. Hoặc trong một số trường hợp gấp rút, có thể hỗ trợ submit trước và bổ sung số công, số siêu sau. Trên booking sẽ chỉ rõ thời hạn nộp SI, VGM để kịp phát hành vận đơn. Nếu shipper nộp muộn hơn thời gian cut off trên booking thì shipper có thể chịu mức phạt khoảng 40 đô hoặc có thể hơn. Và vừa rồi là một số chia sẻ về SI và VGM. Nếu như các bạn có nhu cầu, hãy để lại cho Nile Logistics biết thông tin hàng hóa của bạn. Chúng mình sẽ giúp bạn xuất đi một lô hàng hoàn thiện nhé. Và đừng quên like, share và subscribe kênh YouTube của Việt Nam Logistics Forum để theo dõi những video tiếp theo. Bye bye!